Sau 3 tháng sử dụng thuốc Bình Vị Thanh ấy, thì căn bệnh viêm loét dạ dày HP của tôi ấy, khỏi dứt điểm hoàn toàn. Chú ấy là Nguyễn Xuân Trường. Trước đây là chú là cán bộ Quân đội Nhân dân Việt Nam. Hiện nay thì chú đã nghỉ hưu được 6 năm nay rồi. Về trước đây ấy, chú công tác trong quân đội ấy, thì do cái nhiệm vụ và cái đặc thù là nó rất vất vả. Ăn uống thì là nó cũng theo cái nhiệm vụ, nó không thể đúng giờ theo thường xuyên được. Cái thứ hai nữa ấy, là mình sử dụng cái lượng bia rượu ấy, thì rất là nhiều. Và thứ ba ấy là hút thuốc lá. Trong các cái yếu tố đó ấy, thì nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe. Nhưng thực chất ra ấy, khi về sau này ấy, là 5 năm thì chú thấy là ảnh hưởng trực tiếp, là sức khỏe mình là nó sa sút này, nó yếu này, người thì rất mệt mỏi, có những cái cơn là đau tức ngực rồi nó đầy hơi, là nó cứ làm cho người mình là nôn nao hết. Thế thì chú đi ra bệnh viện y học cổ truyền quân đội ấy, là chú kiểm tra. Thế thì khi chiếu chụp và xong ấy, thì chú được bác sĩ kết luận ấy, là chú là bị loét dạ dày và HP. Đấy. Thế thì chú cũng thấy là mình mắc phải căn bệnh đó ấy, là chú cũng rất là buồn và cũng về cũng tìm mọi cái biện pháp để mình chữa cho nó dứt điểm. Thế khi chú thì thấy rất là đau, và nhất là đau ở cái vùng thượng vị này, là nó đau, nó rồi lúc người nó cuộn quại ấy. Nên là đêm ngủ thì nhất là về đêm và thời tiết giá rét ấy, thì nó đau ghê gớm, không ăn không ngủ được. Và từ đó thì chú cũng tìm các cái biện pháp để mình khắc phục và mình chữa. Thế thì chú cũng rất là tuân thủ theo cái hướng dẫn của bác sĩ ấy, là chú sử dụng cái thuốc Tây. Mà trong sử dụng thuốc Tây thì chú cũng theo các cái phác đồ điều trị. Nhưng nó cũng chỉ đỡ tại cái thời điểm đó thôi. Và chú lại dùng sang là cái thuốc nam. Thuốc nam thì chú lại dùng như là lá đu đủ, rồi thì tất cả những cái lá tràm và các cái sản phẩm mà nó hỗ trợ ấy, thì như là nghệ rồi mật ong chú uống vào, nhưng mà nói chung là nó cũng chỉ đỡ giai đoạn tức thời, còn nó cũng không khỏi được. Còn ngoài ra ấy, mà khi bệnh nó bị ấy, thì sức khỏe rất là yếu, người mệt mỏi, cũng không giúp đỡ gì được vợ con và gia đình, nên công việc gia đình lúc nào nó cũng bộn bề, gia đình lúc nào cũng gần vợ, vợ chồng thì nhiều thế là cứ mình như là giả vờ ấy. Nên là chú cũng rất là buồn. Sau khi chú đến bệnh viện chú kiểm tra sức khỏe ấy, thì bác sĩ cũng khuyên chú là dùng cái sản phẩm là Bình Vị Thanh. Cái sản phẩm này thì nó rất tốt cho chữa cho những người bệnh là viêm loét dạ dày và HP. Thế thì chú cũng rất là tin tưởng vào bác sĩ, và chú quyết định chú về là chú mua cái sản phẩm Bình Vị Thanh này ấy, là chú dùng trong một liều là 1 tháng. Thì phải nói rằng là tuần đầu ấy thì chú uống vào thì chú thấy có hiệu quả, là những cái biểu hiện đau rồi những cái kia thì hiện nay là nó đã giảm dần, nên chú cũng rất là phấn khởi. Chú dùng hết tháng ấy, thì những cái đau và những cái hiện tượng ấy thì nó mất hẳn. Chú thấy rằng là đây là cũng là cái sản phẩm mà mình tin tưởng, và chú dùng hết 2 tháng. Chú dùng hết 2 tháng thì khỏi hẳn hoàn toàn những cái triệu chứng, và cái bệnh của chú ấy thì hiện như chú cảm thấy là không còn trong chú nữa, và sức khỏe của chú ấy thì gần như trở lại trạng thái bình thường, khỏe lắm, vui vẻ, cuộc sống thì gia đình rất là vui. Phải nói rằng ấy, khi sử dụng cái Bình Vị Thanh ấy, thì tôi rất yên tâm, và thực sự là nó có hiệu quả. Và ngay bản thân tôi dùng ấy, là tôi thấy là các cái triệu chứng bệnh cũ, đau dạ dày vùng ngực của tôi ấy, nó mất đi hoàn toàn, nên là tôi rất phấn khởi. Về gia đình ấy, thì hiện nay là sống là rất là vui vẻ, con cháu rồi ông bà lúc nào cũng rất là tươi, và cuộc sống của gia đình tôi ấy là rất là vui vẻ và hạnh phúc. Và ra ngoài ấy, thì bạn bè nhìn thấy tôi ấy, thì thấy da dẻ hồng hào. Nhiều người thì cũng hỏi tôi là dùng thuốc gì, dùng sản phẩm gì, thì tôi cũng lại chia sẻ với mọi người ấy, là các bác mà phải có cái bệnh như là viêm loét dạ dày HP ấy, thì nên mua cái Bình Vị Thanh ấy, là cái sản phẩm này ấy, uống vào ấy, là nó chữa là tốt, và nó có cái hữu ích và khỏi bệnh ngay. Trông tôi thì các bác biết. Thế thì tôi cũng rất là tin tưởng, và tôi thấy rằng là cái Bình Vị Thanh này ấy, là nó có một cái nữa là ưu điểm ấy, là dùng bằng là thảo dược thiên nhiên. Mà dùng thảo dược thiên nhiên thì dùng vào ấy, thì mình dùng là rất là lành, không có phản ứng phụ, mà người ấy thì là rất dễ uống. Và khi mình sử dụng ấy, thì là
có một cái hiện nay là đã được chiết xuất và ra ở dạng viên, mà khi mình dùng dạng viên này thì tôi thấy là rất hợp lý, bởi vì là mình đi công tác này hoặc là mình đi đâu này, mình đi thăm con cái, mình cứ đút vào túi nào mình sử dụng mà uống thì rất là dễ uống. Chứ trước đây mình cứ dùng cái thuốc nam xong đó lại đi ấy, lại phải là nồi niêu xong chậu củi thuốc, nó phức tạp lắm, không dám đi đâu cả. Nhưng khi dùng cái bình vị thanh ấy, thì tôi thấy rằng là nó rất hợp với chúng ta, mà nhất là những cái các cháu ấy, hoặc là mọi người mà đang công tác, đi công tác xa, cứ đút vào trong vani hoặc là trong cặp ấy, là yên tâm rồi. Đấy là những cái mà tôi thấy là nó ưu điểm của cái sản phẩm bình vị thanh này. Và hôm nay ấy, thì tôi cũng qua quá trình sử dụng và uống trong 2 tháng thì đến giờ bệnh của tôi ấy là hết hoàn toàn. Và trong cái buổi này tôi cũng muốn là chia sẻ với mọi người, bác nào và anh chị em nào mà mắc phải cái bệnh viêm nét dạ dày HP ấy, thì nên mua cái sản phẩm bình vị thanh, uống là sẽ khỏi. Và chắc chắn là tôi tin rằng cũng như tôi, đến giờ phút này tôi khỏi hoàn toàn, da dẻ tôi hồng hào, cuộc sống của tôi thì ngày càng có những cái vui vẻ và sống vui sống khỏe với lại con cháu và gia đình. Và tôi cũng rất cảm ơn là cái sản phẩm bình vị thanh đã cho tôi một cuộc sống mới.